cơ hành và sự thử thách khi nghịch cảnh là lời nhắc nhở. Bạn có đang tự hỏi tại sao mình sống lương thiện, luôn đối đãi tốt với đời mà nghịch cảnh lại cứ ập đến liên tiếp? Tiền bạc đội nón ra đi, sức khỏe sa sút, ngay cả người thân thiết nhất cũng quay lưng. Đừng vội oán trách trời đất. Có một khái niệm gọi là cơ hành, một giai đoạn khảo đảo khốc liệt dành riêng cho những người có căn tu để thanh lọc tâm hồn. Hãy nghe hết video này, bạn sẽ hiểu vì sao mọi cánh cửa đóng lại thực chất là để dẫn bạn đến một món quà vĩ đại hơn. Không phải nghịch cảnh nào cũng để quật ngã bạn. Có những nghịch cảnh được tạo ra chỉ để thử xem tâm bạn đã đủ lớn hay chưa. Và khi những thử thách ấy xuất hiện liên tiếp, không phải để trừng phạt bạn, mà để buộc bạn nhìn lại mình đang phản ứng bằng bản năng cũ hay đang học cách đứng vững bằng chánh niệm. Và ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau chậm lại một chút để nhìn cho rõ xem điều gì thật sự đang diễn ra phía sau những nghịch cảnh ấy. Phần 1. Khái niệm cơ hành. Tại sao những người lương thiện lại gặp khổ nạn? Trong dân gian và đạo học thường có câu khổ tận cam lai, nhưng với người có căn tu, đôi khi sự khổ hạnh đến một cách dồn dập và vô lý đến mức họ phải thốt lên: tại sao tôi sống tốt mà đời tôi lại khổ thế này? Đây chính là khái niệm cơ hành, một giai đoạn khảo đảo khốc liệt để thanh lọc tâm hồn. Hãy tưởng tượng một thỏi vàng ròng nếu muốn trở thành món trang sức quý giá, nó buộc phải đi qua ngọn lửa hàng nghìn độ C. Thực tế, có những người đang có công việc ổn định, bỗng nhiên công ty phá sản, hoặc họ bị đồng nghiệp hãm hại dù không hề có thù oán. Có những người sống rất tình cảm nhưng lại bị người thân quay lưng, phản bội. Dưới góc nhìn Phật giáo, đây là lúc nghiệp lực từ tiền kiếp được đẩy nhanh tiến trình để bạn trả nợ dứt điểm, chuẩn bị cho một hành trình mới. Dẫn chứng thực tế là nhiều vị thiền sư nổi tiếng trước khi đắc đạo đều phải trải qua những cơn trọng bệnh hoặc sự ruồng bỏ kinh khủng từ xã hội. Khổ nạn không phải để dìm chết bạn, mà để bẻ gãy cái ngã ngạo mạn, khiến bạn nhận ra sự vô thường của thế gian mà tìm về con đường tỉnh thức. Chuyện về người thợ rèn và thanh kiếm gãy. Ông Minh vốn là người sống hiền lương, cả đời ăn ở đức độ, nhưng nghịch cảnh bỗng đổ ập xuống như thác lũ. Chỉ trong một năm, xưởng mộc gia truyền của ông bị hỏa hoạn, người vợ hiền đổ bệnh qua đời, và đứa con trai duy nhất cũng bỏ nhà đi vì những hiểu lầm không đáng có. Đứng giữa đống tro tàn, ông Minh quỳ xuống, gào lên trong cay đắng: trời đất ơi, con sống không hổ thẹn với ai, sao ngài lại dồn con vào đường cùng thế này? Tuyệt vọng, ông tìm đến một ngôi chùa cổ trên đỉnh núi. Tại đây, ông gặp một vị thiền sư đang thong dong rèn một thanh kiếm cũ. Thấy ông Minh khổ não, vị sư không an ủi mà chỉ bảo ông hãy nhìn vào lò lửa rực cháy. Vị sư vừa quai búa, vừa chậm rãi nói: cái tôi của ông giống như khối sắt thô này vậy. Nếu chỉ nằm trong bóng râm, nó mãi là sắt rỉ. Muốn trở thành bảo kiếm, nó phải chịu được sức nóng nghìn độ của lửa và những nhát búa chí mạng. Sắt không đau, nhưng cái tôi của sắt thì đau đớn lắm. Ông Minh lặng người. Vị sư tiếp lời: nghịch cảnh không phải để trừng phạt, mà là để cơ hành, thanh lọc những tạp chất trong tâm ông. Nếu ông phản ứng bằng sự oán hận, ông là sắt vụn. Nếu ông đón nhận bằng chánh niệm, ông là vàng ròng. Ngay khoảnh khắc đó, một luồng sáng đại ngộ lóe lên trong tâm trí ông Minh. Ông nhận ra bấy lâu nay mình sống tốt, nhưng luôn ngầm tự mãn, bám chấp vào danh tiếng và sự ổn định ảo huyền. Những mất mát kia hóa ra là để bẻ gãy cái ngã ngạo mạn, buộc ông phải buông bỏ lớp vỏ bọc bên ngoài để tìm thấy sự bình an nội tại. Ông trở về thành phố, không còn than vãn. Với đôi bàn tay trắng và một tâm thế tĩnh tại, ông bắt đầu lại từ những việc nhỏ nhất. Kỳ diệu thay, khi tâm không còn gợn sóng oán hờn, vạn sự tự nhiên hanh thông. Người con trai trở về xin lỗi, công việc dần khởi sắc. Ông Minh hiểu rằng khổ nạn chính là nấc thang để người có căn tu bước lên đài tỉnh thức. Phần 2. Sự đổ vỡ của những chỗ dựa vật chất khi tiền bạc rời bỏ bạn. Dấu hiệu rõ rệt nhất của giai đoạn mở căn thông qua thử thách là sự thất bại về tài chính. Có những doanh nhân đang trên đỉnh cao sự nghiệp bỗng chốc trắng tay sau một đêm do một sự cố khách quan không thể lường trước. Họ loay hoay tìm cách vực dậy, nhưng càng cố gắng càng lún sâu vào bế tắc. Tại sao lại như vậy? Thực tế, đây là một sự cưỡng chế buông bỏ. Nếu bạn còn quá nhiều tiền bạc và danh vọng, tâm trí bạn sẽ luôn hướng ngoại, luôn bị xao động bởi lợi danh. Vũ trụ hoặc các đấng bề trên đang tạo ra một hoàn cảnh để bạn thấy rằng tiền bạc chỉ là phù du. Khi không còn gì để mất, con người ta mới bắt đầu tự hỏi về ý nghĩa thực sự của cuộc đời.
Dẫn chứng là rất nhiều người sau khi phá sản đã tìm đến thiền định, và họ nhận ra rằng sự bình an trong tâm hồn mà bấy lâu nay họ dùng tiền mua không được, giờ đây lại xuất hiện khi họ trắng tay. Sự thiếu thốn về vật chất chính là mảnh đất màu mỡ để hạt giống tâm linh nảy mầm. Tiếng chuông trong căn biệt thự trống. Lâm từng là một ông hoàng bất động sản, người luôn tin rằng con số trong tài khoản ngân hàng chính là thước đo duy nhất của sự bình an. Anh sở hữu những tòa nhà chọc trời, những chiếc xe sang trọng và một mạng lưới quan hệ đầy quyền lực. Thế nhưng, một cuộc khủng hoảng tài chính bất ngờ ập đến như cơn sóng thần, cuốn phăng tất cả. Chỉ trong vòng 6 tháng, Lâm từ đỉnh cao rơi xuống hố sâu nợ nần, bạn bè quay lưng, những căn biệt thự xa hoa lần lượt bị niêm phong. Đêm cuối cùng trước khi bàn giao ngôi nhà cuối cùng, Lâm ngồi một mình giữa phòng khách thanh thang nhưng lạnh lẽo. Không còn tiếng điện thoại reo liên tục, không còn những buổi tiệc tùng thâu đêm. Anh chỉ nghe thấy tiếng nhịp tim mình đập dồn dập trong sợ hãi. Anh đã cố xoay sở, cố vay mượn, cố vùng vẫy để giữ lại chút hào quang cũ, nhưng càng cố, cánh cửa cơ hội càng đóng sầm lại. Giữa bóng tối mênh mông, Lâm vô tình nhìn thấy một bức tượng Phật nhỏ bằng đá mà anh từng mua chỉ để trưng bày cho hợp phong thủy. Trong cơn bế tắc cùng cực, anh ngồi xuống trước bức tượng, không cầu xin tiền bạc mà chỉ thốt lên: "Con mệt quá, con phải làm gì đây?" Một sự im lặng kỳ lạ bao trùm. Lần đầu tiên sau 10 năm lăn lộn trên thương trường, Lâm thực sự nghe được hơi thở của chính mình. Anh nhận ra rằng khi đôi tay đầy ắp tiền bạc, anh không thể nắm lấy bất cứ điều gì khác. Việc mất sạch tài sản hóa ra lại là một sự giải thoát tàn nhẫn nhưng cần thiết. Vũ trụ đã tước đi của anh những lá chắn vật chất để buộc anh phải đối diện với sự trống rỗng trong tâm hồn mình. Sáng hôm sau, Lâm rời đi với duy nhất một chiếc ba lô nhỏ. Anh không còn cảm giác nhục nhã của một kẻ phá sản, mà thấy nhẹ nhõm như một tù nhân vừa thoát khỏi xiềng xích của lòng tham. Anh tìm đến một khóa tu ngắn hạn và nhận ra một sự thật chấn động. Sự bình an mà anh từng dùng hàng tỷ đồng để tìm kiếm thông qua các chuyến nghỉ dưỡng xa hoa, giờ đây lại hiện rõ mồn một khi anh chỉ có một bát cơm thanh đạm và một chỗ ngồi tĩnh lặng. Nghịch cảnh tài chính không giết chết Lâm, nó chỉ giết chết cái tôi hào nhoáng để trả lại cho anh một con người chân thật nhất. Phần 3. Thử thách về sức khỏe, những cơn đau không tên. Có những người có căn tu bỗng nhiên mắc phải những chứng bệnh lạ. Đi khám bác sĩ không ra bệnh, các chỉ số đều bình thường nhưng cơ thể luôn mệt mỏi, đau nhức các khớp xương hoặc đau đầu kinh niên. Họ uống đủ loại thuốc nhưng không thuyên giảm. Đây thường được gọi là thân nghiệp đang được chuyển hóa. Thực tế lâm sàng có những trường hợp người bệnh cảm thấy đau đớn như bị đâm cắt, nhưng kỳ thực đó là sự nhạy cảm của hệ thần kinh khi tần số năng lượng trong cơ thể thay đổi. Lúc này, người có căn tu buộc phải tìm đến các phương pháp tự chữa lành như ăn chay, thiền định hoặc tập khí công. Và kỳ lạ thay, khi họ bắt đầu thực hành tâm linh, những cơn đau đó biến mất mà không cần thuốc. Dẫn chứng này cho thấy sức khỏe yếu đi là một lời nhắc nhở bạn đã bỏ quên việc chăm sóc thân tâm quá lâu. Đau đớn là tiếng chuông cảnh tỉnh để bạn quay về lối sống thanh tịnh, tiết chế dục lạc, tiếng gọi từ những cơn đau câm lặng. An là một chuyên gia marketing năng động, luôn sống trong guồng quay hối hả của cà phê, những buổi tiệc tùng và những đêm thức trắng chạy dự án. Cô tự hào về sức bền của mình cho đến một ngày, những cơn đau lạ lùng xuất hiện. Ban đầu là cảm giác như có hàng ngàn mũi kim châm dọc sống lưng, rồi đến những cơn đau đầu dữ dội khiến cô không thể mở mắt. An đi khắp các bệnh viện lớn nhỏ, thực hiện đủ mọi xét nghiệm từ chụp MRI đến xét nghiệm máu chuyên sâu. Kết quả luôn là một tờ giấy trắng, cơ thể hoàn toàn bình thường, chỉ là suy nhược thần kinh do căng thẳng. Nhưng An biết cơ thể mình đang gào thét. Thuốc giảm đau loại mạnh nhất cũng chỉ có tác dụng trong vài giờ, rồi nỗi đau lại quay lại, dai dẳng và vô lý. Trong một lần tình cờ đọc về khái niệm thân nghiệp và sự chuyển hóa năng lượng, An quyết định tạm dừng tất cả. Cô rời thành phố, tìm đến một am nhỏ dưới chân núi để thực hiện chế độ ăn thực vật và tập thiền định. Những ngày đầu, cơn đau hành hạ cô khủng khiếp hơn. Mỗi khi ngồi thiền, các khớp xương như muốn rời ra, tâm trí cô hỗn loạn với những đòi hỏi của bản năng cũ. Tại sao phải chịu khổ thế này? Một viên thuốc chẳng phải nhanh hơn sao? Nhưng An kiên trì. Cô nhận ra bấy lâu nay mình đối xử với thân thể như một cỗ máy, nhồi nhét vào đó đủ thứ độc tố từ thực phẩm đến cảm giác sân si, đố kỵ. Đến tuần thứ 3, một điều kỳ diệu xảy ra.
Trong một buổi thiền sáng sớm, khi hơi thở trở nên nhẹ bẫng, An cảm thấy một dòng điện ấm áp chạy dọc cột sống, và bỗng chốc sự nặng nề bấy lâu nay tan biến như sương gặp nắng. Cơn đau không tên ấy không phải là bệnh tật theo nghĩa đen, mà là một sự cưỡng chế để cô phải thanh lọc. Nó buộc cô phải buông bỏ lối sống hưởng lạc, tìm về sự cân bằng giữa thân và tâm. Khi tâm an định và lối sống thanh tịnh, tần số rung động của cơ thể thay đổi, những bế tắc năng lượng tự khai thông mà không cần đến bất kỳ viên thuốc nào. An hiểu rằng cơn đau chính là vị thầy nghiêm khắc nhất, dùng thân xác làm bài học để nhắc nhở ta rằng thân này là đền thờ của tâm linh, đừng biến nó thành bãi rác của dục vọng. Phần 4. Sự cô lập trong mối quan hệ khi bạn bị thế giới bỏ rơi. Một trong những thử thách đau đớn nhất của người mở căn là sự cô độc. Bạn có thể bị bạn bè xa lánh vì quan điểm sống thay đổi, hoặc thậm chí bị gia đình hiểu lầm, coi thường. Bạn cảm thấy mình như một kẻ lạ mặt trong chính ngôi nhà của mình. Tại sao những người thân yêu lại trở nên khắc nghiệt với bạn đến thế? Hãy nhìn vào thực tế, sự cô lập này là cần thiết để bạn cắt đứt những sợi dây bám víu cảm xúc. Nếu bạn còn quá hạnh phúc trong tình cảm nam nữ hay sự tung hô của bạn bè, bạn sẽ không bao giờ có đủ dũng khí để đi con đường độc hành của người tu tập. Sự quay lưng của người đời chính là sự trợ duyên để bạn quay vào bên trong. Một dẫn chứng điển hình là những người sau khi ly hôn hoặc bị phản bội đau đớn nhất lại là những người tìm thấy sự an lạc sâu sắc nhất trong cửa Phật. Họ nhận ra rằng không ai có thể làm chỗ dựa vĩnh cửu cho mình ngoài chính bản tâm của mình. Độc hành giữa nhân thế. Vốn là người phụ nữ hết lòng vì gia đình, chị Mai luôn coi chồng con là bầu trời duy nhất. Chị sống cam chịu, hy sinh và tìm thấy niềm vui trong sự ghi nhận của những người xung quanh. Thế nhưng, khi chị bắt đầu tìm hiểu về Phật Pháp và thay đổi lối sống, chọn sự tĩnh lặng thay vì những buổi tụ tập ồn ào, thế giới của chị bỗng chốc đảo lộn. Chồng chị cho rằng chị bị bỏ bùa, con cái bắt đầu tỏ thái độ xa cách vì mẹ không còn chiều chuộng theo những đòi hỏi vô lý như xưa. Đỉnh điểm là trong một bữa tiệc họ hàng, chị bị chính những người thân thiết nhất mỉa mai là kẻ lập dị, tu giả tạo. Cảm giác bị người đời phán xét đã đau, nhưng bị chính người chung chăn gối quay lưng, coi thường mới là nhát dao chí mạng. Có những đêm, chị ngồi khóc một mình trong góc tối, cảm thấy mình như một hòn đảo bị bỏ hoang giữa đại dương nhân thế. Chị tìm đến một vị sư bà và hỏi trong nức nở, tại sao khi con muốn sống tốt hơn, mọi người lại đối xử với con tệ bạc hơn? Vị sư bà chỉ mỉm cười, chỉ vào chậu hoa lan đang nở rộ trong góc sân. Con xem, nếu chậu hoa này cứ bám chặt vào bóng râm của những cây cổ thụ xung quanh, nó có bao giờ đủ nắng để nở hoa không? Sự quay lưng của người thân thực chất là một sự trợ duyên tàn nhẫn. Vũ trụ đang cắt đứt những sợi dây bám víu cuối cùng của con, để con không còn chỗ nào để dựa ngoài chính bản tâm mình. Chị Mai chợt tỉnh ngộ. Bấy lâu nay chị tu hành nhưng vẫn luôn mong cầu sự công nhận, vẫn muốn dùng sự hiền lành để đổi lấy tình cảm. Đó vẫn là một dạng ngã chấp. Sự cô lập này chính là bài kiểm tra cuối cùng, liệu chị có thể đứng vững khi chỉ còn lại một mình hay không? Chị trở về, không còn cố giải thích hay lấy lòng bất kỳ ai. Chị vẫn làm tròn bổn phận, nhưng tâm không còn đặt vào sự phản ứng của người đời. Kỳ lạ thay, khi chị thực sự buông bỏ mong cầu được yêu thương, chị lại cảm thấy một sự tự do chưa từng có. Sự cô độc không còn là nỗi đau, mà trở thành một không gian tĩnh lặng để chị đối thoại với chính mình. Chị hiểu rằng người khác có thể bỏ rơi ta, nhưng chỉ cần ta không bỏ rơi chính mình trên con đường tỉnh thức, đó đã là một sự viên mãn. Phần 5. Áp lực tâm lý và những cơn khủng hoảng hiện sinh. Người có căn tu thường trải qua những giai đoạn tâm lý cực kỳ nặng nề. Họ luôn cảm thấy bất an, lo sợ vô cớ hoặc rơi vào trạng thái trống rỗng. Họ tự hỏi, mình là ai? Mình sống để làm gì? Những câu hỏi này lặp đi lặp lại khiến họ không thể tập trung vào cuộc sống đời thường. Đây không phải là bệnh tâm thần, mà là sự vật vã của linh hồn khi muốn thoát khỏi lớp vỏ kén chật hẹp của những quan niệm cũ. Thực tế, nhiều người trẻ thành đạt hiện nay đang gặp phải hội chứng này. Họ có tất cả nhưng vẫn thấy vô nghĩa. Dẫn chứng là trào lưu bỏ phố về rừng hoặc đi tu gieo duyên ngày càng tăng. Khủng hoảng tâm lý là dấu hiệu cho thấy cái tôi cũ của bạn đang chết đi để một cái tôi tỉnh thức được sinh ra. Nếu không có những cơn bão lòng này, con người sẽ mãi ngủ quên trong sự hưởng thụ tầm thường mà không bao giờ chạm tới được tầng sâu của trí tuệ. Cái chết của một cái tôi cũ. Hoàng là hình mẫu của sự thành đạt, 30 tuổi, sở hữu một công ty công nghệ và một căn hộ penthouse nhìn ra toàn cảnh thành phố.
Nhưng từ một năm nay, một đám mây đen không tên cứ lơ lửng trên đầu anh. Mỗi sáng thức dậy, thay vì sự hào hứng, Hoàng cảm thấy một sự trống rỗng đến rợn người. Anh nhìn vào gương và tự hỏi một câu hỏi đau đớn: nếu tất cả những thứ danh xưng này mất đi, mình thật sự là ai? Những cơn hoảng loạn bắt đầu xuất hiện giữa các cuộc họp quan trọng. Tiếng cười của đồng nghiệp, tiếng loảng xoảng của những dự án triệu đô bỗng trở nên vô nghĩa như tiếng gió lùa qua khe cửa. Hoàng rơi vào trạng thái vật vã tâm linh. Anh thấy mình lạc lõng giữa đám đông, như một người tỉnh giữa một thế giới đang ngủ mơ. Anh bắt đầu nghi ngờ mọi giá trị mình từng theo đuổi: tiền bạc, danh tiếng và cả sự tồn tại của chính mình. Anh tìm đến một bác sĩ tâm lý, rồi lại tìm đến một vị thầy ẩn tu. Vị thầy nhìn vào đôi mắt thâm quầng của anh và nói: đây không phải là bệnh, đây là sự chuyển mình. Con sâu bướm nào trước khi hóa cánh cũng phải trải qua giai đoạn tan rã hoàn toàn trong kén. Tâm trí anh đang chết đi để linh hồn được sinh ra. Hoàng bắt đầu chấp nhận cơn khủng hoảng như một phần của quá trình tiến hóa. Anh không còn cố gắng trốn chạy sự trống rỗng bằng công việc hay những cuộc vui. Anh ngồi lại với nó, đối diện với nỗi sợ hãi về sự vô nghĩa. Trong sự tĩnh lặng tuyệt đối của những đêm mất ngủ, anh chợt nhận ra bấy lâu nay anh chỉ là một tập hợp của những định kiến xã hội, những kỳ vọng của cha mẹ và nỗi sợ bị đào thải. Khi cái tôi cũ, vốn xây dựng trên sự sở hữu, sụp đổ, một sự tự do kỳ lạ nảy nở. Hoàng không bỏ đời, anh vẫn quản lý công ty, nhưng với một tâm thế hoàn toàn khác. Anh làm việc để phụng sự, không phải để khẳng định mình. Anh nhận ra rằng cơn bão lòng không đến để phá hủy cuộc đời anh, nó đến để quét sạch những rác rưởi của ảo tưởng, dọn chỗ cho một cái tôi tỉnh thức lần đầu tiên được hít thở. Phần 6. Sự thất bại trong các dự tính khi mọi cửa đều đóng lại. Bạn đã bao giờ gặp trường hợp làm việc gì cũng hỏng, dù kế hoạch hoàn hảo đến đâu, cứ đến phút chót là hỏng việc? Đây là một sự khảo đảo về lòng kiên trì và niềm tin. Người có căn tu thường bị đưa vào thế vạn sự không thành để họ học bài học về sự buông xả. Chúng ta thường nghĩ mình là chủ nhân của cuộc đời, mình có thể xoay chuyển mọi thứ. Nhưng thực tế dạy chúng ta rằng có những thứ không thuộc về mình, dù cố đến đâu cũng không được. Một dẫn chứng thực tế là nhiều người sau nhiều lần thất bại đau đớn đã thốt lên: thôi thì tùy duyên. Ngay khoảnh khắc họ thực sự buông xuôi sự mong cầu, thì một cánh cửa khác, thường là cánh cửa đạo pháp, lại mở ra rộng thênh thang. Thất bại trong các dự tính đời thường chính là sự định hướng của nhân quả, dẫn bạn đi đúng con đường sứ mệnh mà bạn đã cam kết từ trước khi sinh ra. Cánh cửa khép lại và con đường mở ra. Khải là một người có ý chí sắt đá, luôn tin rằng nhân định thắng thiên. Với tấm bằng xuất sắc và tư duy nhạy bén, anh vạch ra những dự án kinh doanh hoàn hảo. Thế nhưng, một lời nguyền vô hình nào đó dường như đang đeo bám anh. Dự án thứ nhất, khi sắp ký hợp đồng lớn thì đối tác bất ngờ gặp sự cố. Dự án thứ hai, mọi thứ đang vận hành trơn tru thì một thay đổi về chính sách khiến anh trắng tay. Đến dự án thứ ba, anh dồn hết tâm huyết và vốn liếng cuối cùng, nhưng lại bị cộng sự thân tín nhất lừa gạt ngay phút 89. Khải rơi vào tận cùng của sự bế tắc. Anh không hiểu nổi tại sao một người nỗ lực và tính toán kỹ lưỡng như anh lại liên tục thất bại một cách phi lý đến thế. Anh như một con hổ bị nhốt trong lồng, càng vùng vẫy càng bị va đập đau đớn. Trong một buổi chiều lang thang bên bờ sông với tâm thế của kẻ bại trận, Khải gặp một ông lão đang thong thả thả diều. Con diều cứ bay lên lại bị gió cuốn rơi xuống. Khải buột miệng: sao cụ không bỏ cuộc? Gió ngược thế này không lên được đâu. Ông lão cười hiền từ: gió không ngược, chỉ là lòng người đang muốn đi hướng khác với gió mà thôi. Khi nào con ngừng kéo dây thật mạnh, con sẽ thấy gió đang muốn đưa con diều đi đâu. Câu nói như một tia chớp rạch ngang bầu trời tâm trí Khải. Anh nhận ra bấy lâu nay anh luôn dùng cái tôi ngạo mạn để ép cuộc đời phải đi theo ý mình. Sự vạn sự không thành này không phải là do anh kém cỏi, mà là một sự cản trở từ bi của vũ trụ. Nếu anh thành công rực rỡ trong kinh doanh, anh sẽ mãi mãi bị cuốn vào vòng xoáy tham vọng và không bao giờ nhận ra sứ mệnh thực sự của mình. Khải quyết định dừng lại. Anh thốt lên hai chữ mà trước đây anh cho là yếu đuối: tùy duyên. Anh buông bỏ sự mong cầu trở thành một doanh nhân lỗi lạc. Kỳ lạ thay, ngay khi anh thực sự buông xả, một người bạn cũ tìm đến mời anh tham gia một dự án giáo dục thiện nguyện cho trẻ em vùng cao, một việc mà trước đây anh luôn coi là tốn thời gian. Khi đứng giữa những đứa trẻ, nhìn thấy nụ cười của chúng, Khải cảm thấy một hạnh phúc chưa từng có.
Anh hiểu rằng thất bại trong các dự tính cá nhân chính là sự định hướng lại của nhân quả. Vũ trụ đóng lại những cánh cửa danh lợi chật hẹp chỉ để dẫn anh bước vào con đường sứ mệnh thênh thang mà anh vốn thuộc về. Phần 7. Sự thức tỉnh từ nghịch cảnh biến đau thương thành trí tuệ. Người có căn tu khác người bình thường ở chỗ họ biết dùng nghịch cảnh để làm bàn đạp. Thay vì oán trách tại sao tôi khổ, họ bắt đầu hỏi bài học sau nỗi khổ này là gì. Khi bạn bị đẩy đến tận cùng của sự đau khổ, một nguồn năng lượng kỳ lạ sẽ phát sinh. Đó là lúc trực giác nhạy bén hơn, tâm hồn trở nên bao dung hơn vì bạn đã thấu hiểu nỗi đau. Dẫn chứng thực tế là những người từng trải qua biến cố lớn thường có đôi mắt rất sâu và giọng nói ấm áp, đầy sức mạnh chữa lành. Họ không nói triết lý suông, họ nói từ chính vết sẹo của mình. Sự thử thách khốc liệt đã mài giũa họ thành những viên ngọc sáng. Nếu không có những năm tháng bị cơ hành, họ sẽ không bao giờ hiểu được lòng từ bi thực sự. Nghịch cảnh chính là vị thầy nghiêm khắc nhất, nhưng cũng là vị thầy ban tặng những món quà trí tuệ quý giá nhất mà không trường lớp nào dạy được. Câu chuyện Khi bão giông là lời gọi tỉnh thức. Chị Lan là một người phụ nữ tần tảo, hiền lành nổi tiếng trong vùng. Chị bắt đầu ăn chay, niệm Phật và làm thiện nguyện từ nhiều năm nay. Thế nhưng, thay vì cuộc sống bình yên như chị hằng mong đợi, nghịch cảnh bỗng chốc ập đến liên tiếp như muốn vắt kiệt sức lực của chị. Đầu tiên là công việc buôn bán nhỏ của chị gặp thua lỗ, nợ nần chồng chất. Kế đến, người chồng mà chị hết mực tin tưởng bỗng dưng thay tính đổi nết, hay gắt gỏng và sa đà vào những thú vui bên ngoài. Đỉnh điểm là một lần chị bị người ta lừa mất số tiền dành dụm cuối cùng để chữa bệnh cho mẹ. Trong bóng tối của căn phòng trọ chật hẹp, chị Lan gục đầu xuống tay và khóc nức nở. Chị uất ức thốt lên, con đã tu hành, đã sống thiện, tại sao Phật trời lại nỡ đầy đọa con đến thế này? Đêm đó, chị nằm chiêm bao thấy mình đang đứng trước một dòng sông lớn đầy đá lởm chởm. Bên kia bờ là một cánh đồng hoa sen thơm ngát. Chị muốn qua nhưng sóng dữ cứ xô đẩy. Một vị thầy hiền từ hiện ra và bảo: con có biết tại sao những tảng đá này lại xuất hiện dưới chân con không? Không phải để con ngã, mà để con có chỗ bước lên cao hơn dòng nước dữ. Nếu đời con cứ bằng phẳng như thảm cỏ, làm sao con biết đôi chân mình có vững chãi hay không? Làm sao con biết tâm con là thật tu hay chỉ là tu khi gặp thuận cảnh? Chị bừng tỉnh, nước mắt còn nhòa trên mi nhưng lòng bỗng nhẹ bẫng. Chị nhận ra bấy lâu nay mình tu hành nhưng tâm vẫn còn đầy sự mong cầu đổi trác. Tu để được giàu, tu để được chồng yêu, tu để mọi chuyện hanh thông. Khi không đạt được, chị liền nảy sinh tâm oán hận. Chị hiểu ra rằng những biến cố vừa qua chính là cơ hành, một dạng thử thách tâm linh đặc biệt dành cho người mang căn tu. Nghịch cảnh xuất hiện không phải để trừng phạt chị, mà để ép chị phải buông bỏ sự dính mắc vào vật chất và danh ảo. Chị bắt đầu quay lại với thực tại bằng một thái độ khác. Chị vẫn làm việc trả nợ, vẫn chăm sóc mẹ, nhưng tâm chị không còn gợn sóng trước những lời mắng nhiếc của chồng hay sự soi mói của người đời. Kỳ lạ thay, khi chị ngừng phản ứng bằng bản năng than thân trách phận, khi chị học được cách mỉm cười giữa bão giông, thì những nút thắt của cuộc đời chị bắt đầu tự nới lỏng. Nợ nần dần được giải quyết bằng những nhân duyên bất ngờ, và quan trọng nhất, chị tìm thấy một sự bình yên chưa từng có ngay trong cảnh nghèo khó. Chị đã vượt qua bài thi của định mệnh để thực sự trở thành một người con Phật tỉnh thức. Câu chuyện về chị Lan là một minh chứng sống động cho hồi kết của hành trình cơ hành, nơi những vết sẹo trở thành những đóa hoa trí tuệ. Để đúc kết lại toàn bộ hành trình này, hãy cùng nhìn vào chiều sâu tâm linh qua câu chuyện dưới đây. Ánh sáng từ vết sẹo. Sau giấc chiêm bao định mệnh, chị Lan không còn là người đàn bà hay than thân trách phận của ngày xưa. Chị bước ra khỏi căn phòng trọ với một đôi mắt tĩnh lặng như mặt hồ sau cơn bão lớn. Những thử thách vẫn còn đó, nợ nần chưa trả hết, người chồng vẫn lạnh nhạt, nhưng thế giới nội tâm của chị đã hoàn toàn thay đổi. Chị nhận ra một sự thật chấn động. Trước đây, chị tu hành như một hình thức mua bảo hiểm cho cuộc đời. Chị ăn chay để cầu may mắn, làm từ thiện để đổi lấy bình an. Khi vũ trụ tước đi những lá bài ấy, cái ngã của chị bị tổn thương và lộ diện bản chất của sự yếu đuối. Chính sự cơ hành khốc liệt đã giúp chị đập tan cái vỏ bọc tu tập hời hợt đó. Chị bắt đầu sống với tinh thần vô sở cầu. Chị làm việc quần quật từ mờ sáng để trả nợ với tâm thế như đang thực hành thiền định. Khi chồng buông lời cay nghiệt, thay vì đối đáp bằng sự uất ức, chị nhìn anh bằng đôi mắt của lòng trắc ẩn, hiểu rằng anh cũng đang khổ đau trong mê lầm của chính mình.
sự im lặng và bao dung của chị mạnh mẽ đến mức khiến người chồng dần tự cảm thấy hổ thẹn mà quay về với gia đình. Những cơn đau nhức thân thể và nỗi lo âu tiền bạc dần tan biến khi chị ngừng kháng cự chúng. Chị hiểu rằng nghịch cảnh giống như một lò luyện kim, nó chỉ thiêu rụi những gì là giả tạo và giữ lại những gì là vang ròng. Trí tuệ của chị bừng sáng không phải từ kinh sách mà từ chính việc đối diện với sự phản bội, nghèo khó và cô độc. Một năm sau, khi nợ nần đã vơi, chị Lan trở thành điểm tựa cho rất nhiều người đang gặp bế tắc. Khi nghe họ than thở về số phận, chị chỉ mỉm cười, giọng nói ấm áp và tràn đầy uy lực chữa lành. Đừng sợ hãi những tảng đá dưới chân, chúng chính là nấc thang để bạn bước lên cao hơn dòng nước dữ. Hãy cảm ơn những kẻ đã làm ta đau, vì họ chính là những vị Bồ Tát nghịch hạnh giúp ta hoàn thiện con đường tỉnh thức. Chị Lan đã không còn cần một cuộc đời bằng phẳng, bởi chị đã học được cách vững vàng trên mọi địa hình của nhân gian. Nghịch cảnh đã kết thúc sứ mệnh của nó khi chị tìm thấy vị Phật ở ngay trong chính nỗi đau của mình. Phần 8. Chấp nhận và bước tiếp từ bị khảo đến chứng đạo. Phần cuối cùng của giai đoạn thử thách là sự chấp nhận. Khi người có căn tu không còn chống đối, không còn than vãn mà lặng lẽ mỉm cười đón nhận mọi bão giông, đó là lúc cơn khảo chấm dứt. Họ nhận ra rằng tất cả những mất mát, đau đớn, cô độc bấy lâu nay đều là những vở kịch của nhân quả để giúp họ tỉnh mộng. Thực tế cho thấy, khi tâm ta bình thản trước nghịch cảnh tự động rút lui hoặc không còn tác động được đến ta nữa. Đây chính là lúc căn tu của bạn được mở hoàn toàn. Bạn trở lại cuộc đời nhưng với tâm thế của một người tự tại. Bạn vẫn làm việc, vẫn lo toan nhưng không còn bị dính mắc. Dẫn chứng cuối cùng là cuộc đời của các bậc thánh nhân. Họ đi qua khổ đau nhưng không mang theo mùi vị của khổ đau, mà mang theo hương thơm của sự giải thoát. Đây là chương cuối cùng của hành trình cơ hành, thời điểm mà bóng tối hoàn toàn nhường chỗ cho ánh sáng của sự giác ngộ. Câu chuyện dưới đây minh họa cho sự chuyển hóa từ một linh hồn bị khảo đảo đến một tâm thế tự tại giữa nhân gian. Hương thơm của sự giải thoát. Chí từng là một người đàn ông bị quật ngã bởi mọi loại nghịch cảnh mà chúng ta đã đi qua. Sự nghiệp sụp đổ, thân thể rệu rã và sự quay lưng của người thân. Có những lúc anh đã đứng trên sân thượng của tòa nhà cao tầng, nhìn xuống vực thẳm và tự hỏi, chẳng lẽ định mệnh sinh ra tôi chỉ để làm một trò đùa cho số phận? Nhưng sau khi đi qua tận cùng của sự uất ức, một cái gì đó trong Chí đã vỡ ra. Không phải vỡ nát vì đau khổ, mà là vỡ vỏ kén của sự bám chấp. Vào một buổi sáng mùa thu, Chí ngồi tĩnh lặng trong góc vườn nhỏ. Anh nhận được tin nhắn cuối cùng từ phía ngân hàng về việc tịch thu tài sản còn lại. Thay vì cơn hoảng loạn như trước đây, Chí chỉ mỉm cười. Anh nhấp một ngụm trà nhạt và cảm nhận được vị ngọt thanh sau cái đắng chát. Ngay khoảnh khắc anh thực sự chấp nhận rằng mình có thể trắng tay, có thể bị coi thường, có thể cô độc mãi mãi, thì một luồng điện bình an chạy dọc cơ thể. Chí hiểu rằng cơn khảo đã chấm dứt. Vũ trụ không còn gì để tước đoạt của anh nữa, vì anh đã chủ động buông tất cả. Kể từ ngày đó, cuộc đời Chí chuyển sang một trang mới, nhưng không phải bằng một phép màu trúng số hay sự đổi thay ngoạn mục của ngoại cảnh. Phép màu nằm ở nội tâm anh. Chí bắt đầu làm lại từ một công việc bình thường ở một cửa tiệm thủ công. Anh vẫn làm việc 8 tiếng mỗi ngày, vẫn đối diện với những khách hàng khó tính, nhưng tâm anh như một mặt hồ không gợn sóng. Một lần người bạn cũ gặp lại Chí, ngạc nhiên thốt lên, sao trông ông bây giờ thanh thản thế? Tôi nghe nói ông mất tất cả mà. Chí nhẹ nhàng đáp, tôi chỉ mất đi những thứ không thuộc về mình, nhưng tôi đã tìm thấy thứ mà trước đây có bao nhiêu tiền tôi cũng không mua được, đó là chính tôi. Sự tự tại của Chí bắt đầu lan tỏa. Những người xung quanh cảm thấy một nguồn năng lượng ấm áp khi ở gần anh. Những nút thắt nợ nần trước đây, nhờ tâm thế bình tĩnh và sự chân thành của anh, bỗng được các chủ nợ tự nguyện gia hạn và giúp đỡ. Gia đình vốn dĩ xa lánh, nay thấy anh sống an vui, không còn oán trách, lại chủ động tìm về để nương tựa vào sự bình yên của anh. Chí nhận ra rằng tất cả những vở kịch đau thương trước đó chỉ là những bài kiểm tra để xem anh có đủ tư cách để nhận món quà của trí tuệ hay không. Anh đã đi qua bùn lầy của cơ hành, nhưng không mang theo mùi bùn, mà mang theo hương thơm của sự giải thoát. Bây giờ, khi nhìn thấy một ai đó đang khóc trong nghịch cảnh, Chí không chỉ an ủi họ bằng lời nói. Anh nắm tay họ bằng đôi bàn tay đầy vết sẹo của mình. Những vết sẹo đã trở thành chứng tích của một tâm hồn đã chứng đạo giữa đời thường. Anh hiểu rằng nghịch cảnh không phải để quật ngã, mà là để tạc nên một con người phi thường từ những mảnh vụn của khổ đau.
Hãy vững tin, nếu bạn đang gặp đại nạn, có thể đó là vì bạn sắp được nhận một món quà tâm linh vĩ đại. Tiền mất, người đi, phải chăng là nghiệp báo hay là sự cứu rỗi? Tiền mất, người đi, đó có thể không chỉ là nghiệp báo, mà đôi khi là một sự sắp đặt sâu xa để đưa bạn rời khỏi con đường cũ và bước sang một lối đi đúng đắn hơn cho tâm thức. Nếu lúc này bạn đang ở giữa những mất mát, những bế tắc chưa biết chia sẻ cùng ai, hãy để lại một bình luận bên dưới. Chúng tôi sẵn sàng ở đây, lắng nghe bạn và cùng bạn soi lại con đường bằng ánh sáng của Phật Pháp và chánh niệm. Nếu bạn cảm nhận được sự đồng hành này, hãy đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ để chúng ta còn gặp lại nhau trong những bài pháp thoại tiếp theo, khi bạn cần một điểm tựa tinh thần và một hướng đi đúng đắn cho cuộc đời mình. Chúc bạn luôn đủ vững vàng để đi qua nghịch cảnh và đủ tỉnh thức để nhận ra món quà tâm linh đang chờ phía trước.